Xin chào các bạn, mình rất vui được đem đến những kinh nghiệm trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà đến cho các bạn, giúp chúng ta luôn có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ, cây phát triển nhanh. Mình cần phải làm gì để giúp cho những cây hoa lan bị sâu hoặc là côn trùng gây hại trên những chiếc lá lan, cây sẽ phát triển tốt hơn, nhằm hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để bảo vệ cho chính mình và những người xung quanh. Hôm nay mình chia sẻ cách giúp những cây hoa lan bị sâu ăn lá, cây sẽ được phát triển nhanh hơn. Bệnh thường xảy ra trong những ngày mưa nhiều hoặc thời tiết thay đổi. Nếu chúng ta không điều trị kịp thời thì những loại sâu bệnh này làm tổn thương lên những chiếc lá, và đây là điều kiện thuận lợi để tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm bệnh gây hại trên những chiếc lá này phát triển. Về lâu dài sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của toàn cây hoa lan, gây nên những vết thối nhũng trên lá lan. Cách làm đơn giản của mình là sử dụng tỏi, ớt và xà phòng. Các bạn dùng một quả ớt nhỏ và một tép tỏi nhỏ. Sau đó chúng ta sẽ giã nát ra. Cho vào đây một ít nước. Cho vào đây 1 lít nước sạch. Các bạn sẽ để trong khoảng thời gian 20 phút để cho những chất có trong tỏi và ớt sẽ hòa tan vào nước. Sau 20 phút mình sẽ lọc lấy phần nước. Sau đó các bạn sẽ cho vào đây 10 giọt xà phòng tương ứng với 1 ml. Mình sẽ lắc đều hỗn hợp lên. Sau đó các bạn sẽ phun đều lên toàn cây hoa lan. Và để duy trì cho những cây hoa lan này luôn được khỏe mạnh, mỗi tháng các bạn nên sử dụng 1 lần để những chiếc lá lan luôn được bảo vệ bởi sâu và các loại côn trùng gây hại. Cây sẽ phát triển nhanh hơn. Và với những loại sâu ăn lá này, chúng ta không kịp thời điều trị thì những chiếc lá này rất dễ bị vi khuẩn và nấm bệnh gây hại, làm cho thối nhũng trên những chiếc lá này rất dễ xảy ra, và về lâu dài sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của toàn cây hoa lan. Các bạn nên thực hiện vào buổi sáng sớm và chiều mát, vì đây là những thời điểm thích hợp để những loại sâu bệnh và các loại côn trùng xuất hiện. Và chúng ta làm điều này để giúp cho những cây hoa lan luôn được khỏe mạnh. Và đây là những chất rất an toàn, sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta mau phát triển hơn. Những chất thải ra từ các loại sâu cũng sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây hoa lan. Do đó các bạn thường xuyên lau lá bằng chanh thì những cây hoa lan này sẽ được khử khuẩn và khử trùng rất tốt, sẽ giúp cho cây của chúng ta luôn có được những chiếc lá khỏe mạnh hơn. Các loại sâu bệnh và những loại côn trùng gây hại thường hay ẩn nấp dưới mặt lá. Do đó khi chúng ta tiến hành phun thì các bạn sẽ phun từ dưới mặt lá phun lên. Và cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá lan luôn được bảo vệ bởi sâu bệnh và côn trùng gây hại. Khi điều trị những cây hoa lan này, các bạn chỉ tưới vào lá và gốc của cây. Chúng ta không được tưới vào những bông hoa đang nở vì cánh hoa lan rất mềm và mỏng. Khi các bạn tưới sẽ làm hư bông hoa.
Để duy trì và phòng bệnh cho những cây hoa lan, mỗi tháng các bạn nên sử dụng một lần. Vào những ngày mưa, khi chúng ta áp dụng biện pháp này sẽ giúp cho cây luôn được bảo vệ. Vì những cây hoa lan là loài cây nhiệt đới, nhu cầu độ ẩm đòi hỏi rất cao. Thường độ ẩm trong môi trường và trong cuộc sống của chúng ta thấp hơn so với độ ẩm cần thiết để cho những cây hoa lan này phát triển. Và khi các bạn cung cấp được độ ẩm đầy đủ thì những chiếc rễ sẽ phát triển rất nhanh. Cây sẽ tăng đề kháng, phòng nấm bệnh và những loại sâu hại trên cây lan rất tốt. Và đây là cách tuyệt vời để giúp cho cây điều hòa sinh trưởng, phát triển rất nhanh. Các bạn có thể áp dụng trên các loại hoa lan và những loại cây trồng khác đều đem lại kết quả rất tốt. Và đây là kết quả sau khoảng thời gian ngắn, những con sâu đã không còn hoạt động được nữa. Một cách làm rất đơn giản nhưng đem lại hiệu quả rất cao. Ngoài ra, cách làm này còn giúp cho những ấu trùng và trứng của sâu sẽ không còn hoạt động, giúp cho cây của chúng ta luôn được bảo vệ bởi sâu bệnh và các loại côn trùng, rất hiệu quả và an toàn. Nếu các bạn không điều trị kịp thời thì những con sâu này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của toàn cây lan. Và sau 30 phút sau, các bạn sẽ dùng nước sạch sau đó mình sẽ rửa lại toàn cây hoa lan để rửa trôi tất cả những gì mà chúng ta vừa mới xịt. Các bạn còn có thể áp dụng các loại phân bón khác mà mình đã có chia sẻ trên kênh cách 2 tuần một lần để giúp chúng ta chăm sóc những cây hoa lan và giúp cây tăng đề kháng, phát triển mạnh mẽ hơn. Mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để ủng hộ. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà.